Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Không nghĩ là chồng mình cũng khá đẹp trai vậy. Nói là để lên chương trình Tình Xem mà muốn tìm người để mình cưới luôn. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em, mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, em tên Hồ Xuân Tấn, năm nay 31 tuổi, là nghề nghiệp là kinh doanh. Còn em? Em tên Lê Quỳnh Anh, em 27 tuổi, nghề nghiệp là bác sĩ. Bác sĩ gì cưng? Dạ, pháp y ạ. Em ngạc nhiên mà em còn khà em cười. Bác sĩ pháp y không có đơn giản đâu nha. Nhưng mà phải... Hơi bị ấn tượng với em á. Dạ. Tại vì em là một người phụ nữ mà nhỏ nhắn mà rất là xinh xắn. Dạ. Sao em gan quá vậy? Em làm bác sĩ pháp y là... Em học đa khoa xong đang theo đuổi ngành đó rồi em thấy ra có đam mê. Vậy đó hả? Dạ. Sợ không? Ban đầu thì sợ chút, bây giờ hết sợ rồi. Không quen rồi đúng không? Nhưng mà từ lúc có bầu là mình ở nhà không hay là vẫn... Dạ, ở nhà. Đúng rồi, có Không bầu đi mà làm. đâu Đúng đâu rồi, thể nào đúng mà rồi. đi công việc có được. Đúng Dạ, rồi, đúng đúng chưa? rồi. Nhìn hai bạn rất là quen. Anh không biết là đã gặp các bạn ở đâu rồi. Bây giờ Hả? đoán chị biết nè. Hay không? Một chương trình. Chương trình gì? Em thực là không biết không hay là em xạo? Không biết thiệt á. Bạn muốn hẹn hò đúng không? Dạ, Dạ, đúng rồi nha. Đó là chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Nhờ ông Tơ Quyền Linh và bà Nguyệt Cát Tường cho nên là hai bạn đã share duyên kết tóc cho hai bạn đúng không? Nói chung là không có biết gì hết, giống như mình lên đăng ký chương trình để tìm bạn. Ý trung nhân của dạ, mình ý đó. trung nhân vậy đó. Cho nên cũng có đó là cái duyên số của mình á. Rồi anh tìm sao tới giờ ngồi đây luôn. Mà chị hỏi là lúc mà tụi em nói chuyện mà chưa thấy mặt đó thì không nói chi, nhưng mà lúc mà thì thấy mặt nhau rồi á là cái cảm giác có giống lúc trong đầu mình tưởng tượng không? Không nghĩ là chồng mình cũng khá đẹp trai vậy. Với lại cứ nhìn vô thấy sao hai người cứ giống nhau. Tức là giống như mình gặp cái tự nhiên mình cảm giác giống như nó có cái gì đó là một cái sợi dây mà nối từ trong tiềm thức từ ngày xưa đúng không? Dạ, nó rất là gần gũi đúng không? Dạ. Cái cảm giác ngộ lắm á Bin. Nhưng mà anh suy nghĩ nha, khi đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, thường là những người mà người ta không tìm được cái ý trung nhân của mình ở ngoài đời. Dạ. Cho nên họ đến với chương trình. Hai bạn nhìn bề ngoài ai cũng đẹp trai đẹp gái hết. Nghĩ là này cũng đầu qua dữ lắm, là đây cũng hao đại gia dữ lắm nè. Chắc chắn là tham gia chương trình là muốn lên truyền hình thôi chứ không một cái lý do nào khác. Em tham gia là mẹ em đăng ký cho em. Xong rồi cái ngày hôm đó đi học thì có nhận cái lịch casting thì em đi ra em đi. Lúc đó mình đang theo đuổi pháp y thì mình nghĩ chắc cái ngành của mình người ta cũng vẫn quen với mình mà người ta không tiến xa thôi. Tại vì người ta nghe cái ngành nghề của mình người ta cũng nhạy cảm. Cho nên mạo hiểm rồi mình đi. Còn em sao? Sao em tham gia chương trình? Giống nhìn lại thấy cũng lớn tuổi rồi, tại lúc đó cũng 28 tuổi. Thì em nói là để lên chương trình, tại chương trình cũng hay á, thấy cũng giới thiệu thực tế cho mình xem, mình muốn tìm một người để mình cưới luôn, thì em biết mai đâu thì mình cơ hội thêm nữa. Dạ thì không ngờ. Dạ không ngờ cũng cái duyên nó đến. Chương trình. Dạ. Không ngờ chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò lại Vợ vừa đẹp vừa giỏi ha. Trời ơi, chồng cũng vậy, vừa đẹp trai lại làm kinh doanh đúng không? Dạ. Nếu chị còn trẻ thì chị sẽ tham gia chương Mà trình. khi mà dán cái màn lên biết là trường mà gặp tôi thôi. Nhưng mà sau khi mà hai bạn biết nhau nè, rồi tìm hiểu nhau nè, rồi bây giờ thì là đã sau đám cưới và chuẩn bị có một thành viên mới như vậy á, các bạn có dịp mà gặp lại cái ekip của chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò chưa? Dạ có. Tại vì thực ra là có nhiều khi á, mọi người lại nghĩ rằng á, là cái câu chuyện của các bạn là không có thực tế mà là tạo dựng lên để cho nó có một câu chuyện đẹp. Khi tham gia chương trình vợ chồng em trải qua nhiều chuyện lắm. Sau đó nhiều gặp nhau chuyện thì lắm. sao? Rồi cũng nhờ sự động viên của anh chị trong chương trình đối với em thì vợ chồng em mới tiến xa hơn, mới lấy nhau. Thì Bạn có thể chia sẻ là sau cái bấm nút đó thì cái câu chuyện tình của hai bạn diễn ra như thế nào? Bạn chia sẻ luôn đi. Thì sau cái bấm nút của chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò á, nói chung là gặp nhau ấn tượng ở bề ngoài, thấy vợ em cũng nói chuyện cũng chững chạc, cũng như là lễ phép. Chị của mình rất là thích mẫu người đó, nhưng mà mình chỉ nghĩ là bên bề ngoài thôi, tại vì em là kinh doanh gặp rất là nhiều người đối tượng. Thì khi mình gặp bên bề ngoài thì mình khó đánh giá được. Mình cứ để từ từ mọi chuyện diễn ra một cách tự nhiên, chứ mình không có lúc đó mình không có dồn dập liền, cũng để xin số điện thoại xong rồi từ từ một thời gian sau tìm hiểu, nói chuyện một vài lần thấy hợp thì xong mình mới mời về dưới nhà, xong để gặp rồi đánh giá. Thì ở dưới nhà em thì cũng thấy thích, thấy vợ em lại giỏi vắng chuyện gì lễ phép, thì đó lại làm một cái động lực cho mình nữa. Mình cảm nhận mình là một chuyện, nhưng mà khi tới với người lớn người ta có kinh nghiệm nhiều á, nhìn ta nói thì mình lại thấy tự tin hơn. Rồi mình thấy là đây cũng có lẽ là một nửa của mình rồi. Đó, mình thấy quyết định của mình là gần như chính xác. Còn vợ thì sao? lúc quay xong thì cũng có xin số. Cả hai vợ chồng tìm hiểu nhau cũng 6 tháng.
rồi chính thức yêu nhau là 1 tháng 17 ngày rồi mình mới tiến tới đám nói, đám hỏi, rồi đám cưới. Tại đối với vợ chồng em á, chia sẻ với nhau là yêu nhau dễ lắm, một cái nhìn thoáng qua cũng yêu, nhưng mà để mà nếu mà đi hai chồng tiến xa hơn á thì phải lắng nghe và hiểu nhau. Tụi em lấy nhau là bao lâu rồi? Cũng mới đây, cũng còn gần 1 Vậy năm. thì Dạ. trong cái thời gian về ở chung nhà với nhau, vậy thì có vỡ mộng gì về cô vợ này không? Coi như đến giai đoạn vạch mặt đó. Em thì cũng không có vỡ mộng gì nhiều, nói chung là cũng đáp ứng của mình cũng 70% rồi cái sở thích của mình rồi, nhưng mà có cái thì nhiều khi vợ hay nói nhiều cằn nhằn, nói chung là như mình nghĩ cái điều đó là vợ nào cũng vậy, hơi bị hung dữ chút xíu. Hơi bị hung dữ xíu. Nào giờ có động thủ với em chưa? Nói chuyện lớn tiếng thì có chứ chưa động thủ. Thế em đó. Đại hội vạch mặt. Chồng em cũng không có vấn đề gì hết, ngoài ảnh mê tập gym thôi. Tập gym á hả? Dạ, mê tập gym tốt với chứ. hơi vô tư. Tập gym tốt ạ, giữ Dạ. được cái phong độ đó tốt lắm á. Sáng 5 giờ là thức rồi, ăn nhẹ rồi đi tập xong rồi về ăn rồi tắm đi làm. Mê gym lắm mà. Lúc thời gian đầu là có khi hai vợ chồng cả ngày gặp nhau chắc được 1 tiếng, nói chuyện với nhau chừng 2 câu, nay nó ngủ. Tới lúc có bầu thì đổi sang buổi sáng, còn trước đó là cứ chiều rồi đi 9 giờ về là phải nghỉ ngơi 10 phút, ăn 15 phút, nghỉ ngơi tiếp 15 phút rồi đi tắm xong rồi đi ngủ. Rồi chế độ ăn uống nữa mà, đúng không? Rất là quy tắc. Em Dạ. có nào mà em có chút ganh tị với cái gym không? Ghen với cái gym á. Đó, mà nhất là trong cái giai đoạn mà em đang mang bầu, có bao giờ trong đầu em nghĩ là ông chồng này ông đến cái phòng tập gym đó là vì cái khác hơn là mấy cục tạ? Dạ không, em không nghĩ vậy đâu. Lúc đầu buồn lắm, em hay khóc lắm, hay tức lắm, tại vì đã lấy mình rồi, mình nhiều khi về cái mặt mình ảnh chưa nhìn mà ảnh nhìn cái hũ sữa trước rồi. Phải ăn trái cây rồi uống sữa. Nhiều khi bực quá, chồng em rất là im, hai chồng mà cự lộn em đã im, ảnh cũng im, em đổi phương hướng và không im nữa, chửi để cho hai đó. Anh vẫn im, cứ cười lầm vậy đó. Thì nhiều khi em thấy, nhiều khi em nói đang có bầu đang bực mà còn điên thêm. Em có cho rằng chồng em bị vô tâm không? Cũng khá vô tâm, tại vì thời gian đầu ảnh chưa có quen với cuộc sống mà có một người bạn đời kế bên. Anh nhiều khi ăn cái gì cái ảnh ăn gần hết rồi anh mới nói chết chà, em ăn chưa em? Coi như ăn mình trước á. Ảnh quen cái thói quen đó rồi thì ăn ngon cái mình nói ủa sao anh ăn hết rồi, anh mới kêu em không, anh ăn thử coi đó có dở hay ngon. Em nói vậy là đúng rồi, tại vì ngon anh ăn hết rồi, đấy gì còn cho em ăn nữa. Đến khi mà anh ăn cái gì đó anh không thích, anh nói vợ ăn này đi vợ, lại em biết cái đồ ăn nó dở. Anh không hợp với sở thích. Có gì không? Thời gian đầu em cũng vô tư chuyện đó, tại vì em cũng biết nấu ăn đó. Em cứ nấu xong mình thấy mình nấu xong mình muốn thưởng thức món ăn mình liền, thì nó đang nóng đang ngon thì mình muốn ăn cho nên ăn liền. Bây giờ có vợ em cũng nghĩ vậy. Nhiều khi có vợ giờ cũng ngồi ăn nhưng mà bây giờ cũng hơi có mà ít hơn, cũng mình sẽ ăn nhưng mà còn gần xong mình nhớ vợ ăn chưa. Bắt đầu quen với cuộc sống là có một người bên cạnh mình, đúng không? Đúng rồi. Rồi bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi cái gì? Rồi ít lên Facebook á, vợ em ưa lên Facebook, em không biết câu gì nhưng mỗi lần em nói rồi sao em bỏ thời gian lên Facebook nhiều quá vậy, sao em nằm nghỉ ngơi hay gì đó, vợ nó lên coi mấy clip về em bé hay này kia, nó chia sẻ thông tin cái em cũng thông cảm, em cũng biết. Nhưng mà nhiều khi đừng coi quá khuya quá cũng không tốt. Đang có bầu ôm điện thoại nhiều quá không có tốt. Dạ. Cái đó là khẳng định luôn, không có tốt. Rồi còn em mong muốn ông xã em thay đổi cái gì? Mong muốn là thương vợ nhiều hơn chút nữa. Chưa đủ á. Dạ. Em mỗi lần cãi nhau phải nói chứ im khó chịu lắm. Tại vì bình thường hai chồng đã chẳng nói chuyện với nhau nhiều rồi, chỉ có được cái cãi nhau là mới nói với nhau nhiều thôi. Còn em mà giận lên chỉ có em chửi và ảnh cứ im. Mình chẳng hiểu anh đang nghĩ gì nhiều. Nghĩ là vợ có bầu nên không lời qua tiếng lại có không hay. Lớn tiếng em chỉ nói vợ em nhỏ câu nói em nói nhỏ, hay nhiều khi người ta ở ngoài ta nghe tưởng nói em nói chuyện mình. Tại vì em không bao giờ em nói nha. Dạ em cứ nói quang lên em ngồi em ngu. Em bây giờ gì nè em, cái lúc mà gây lộn thì đừng có nói. Dạ. Để cho qua cái chuyện đó, nhưng mà khi mà không gây lộn nữa em phải kiếm cớ kiếm chuyện để em nói chuyện với vợ em, để chia sẻ với vợ em. Ví dụ như là cái clip mà về em bé đó, em coi mình chi em bắt chồng em coi chung. Anh không thích gì? Không thích phải coi, là vì những cái kiến thức tối thiểu em phải có. Dạ. Khi hai vợ chồng cùng coi chung một cái vấn đề gì đó, là có một cái sự chung nhau á, thì cái tình cảm nó sẽ khác. Vợ em sẽ bớt cảm thấy cái sự mà đơn điệu trong cuộc sống nè, bớt đi cái buồn chán, cái cô đơn á. Nhiều khi người ta nói trời tự nhiên mình tự cô đơn trong căn nhà của mình á, rồi cảm giác đó dễ sợ lắm. Tại vì khi em đi tập gym em xả được, chứ vợ em là đâu có xả được. Đó bây giờ coi điện thoại nhiều quá thì cũng không tốt cho em bé. Thì giờ phải làm sao? Cần cái sự mà chia sẻ của chồng mình. Chị nghĩ em phải thay đổi ngay từ giờ phút này.
Đó, còn em yên tâm là sau khi vợ em sanh xong rồi á thì cũng chưa có hết càm ràm đâu. Lại tại vì người ta còn cái hậu sanh nữa. Càng phải nhịn nữa. Dạ. Và càng phải chia sẻ. Em phải chia sẻ không là vợ em sẽ bị stress. Dạ. Cái đó nói nghiêm túc luôn. Bây giờ đang bị stress rồi nè. Mà nếu mà sau khi sanh mà em vẫn tiếp tục là lúc nào em chỉ im lặng, lúc nào em chỉ cười và đam mê Là với cô ấy cái chỉ còn sở thích của mình, càng nặng hơn nữa. là mệt mỏi luôn á, là bị stress nặng luôn đó. Cái đó chị Đừng nói bao thiệt. giờ để cho cô ấy ngồi một mình. Nó con ơi, ba con không có thương mẹ, cái là rồi 31 năm thương mẹ. Nói hoài vậy anh, ngày nào em cũng nghe nói vậy. Chẳng bao giờ em thấy là con đang làm gì vậy, em học thai giáo về cho em bé thì muốn cả hai vợ chồng cùng thai giáo, còn ảnh thì hello vậy thôi. Còn chẳng bao giờ con ơi con sao, hay đạp mẹ, nhiều khi đang ăn cơm đạp em khóc luôn á. Còn nhìn lại chồng mình ăn rất ngon, rất tỉnh. Chị nói em nghe, vợ em là một người phụ nữ rất là bản lĩnh, rất Dạ. là cương nghị và có tính độc lập rất là cao. Dạ. Nếu mà em gặp một cô vợ mà không có bản lĩnh á, thì em còn mệt mỏi nữa. Em không Đúng có rồi. thời gian đi tập gym đâu. Rồi em không có cười mãi được như thế này đâu, mà thế nào cũng sẽ gây lộn. Tại vì lúc người phụ nữ có bầu người ta nhiều cái kỳ khối lắm. Đúng rồi. Dạ. Đó là một cái điều may mắn trong cuộc đời của em rồi đó. Cho nên chị thấy là tụi em quen nhau nó đã gần như là một cái trời định rồi. Qua chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò như vậy tụi em đã gặp được nhau. Rồi bây giờ tiếp tục tụi em lại chia sẻ cái chuyện cuộc sống của tụi em trong cái chương trình Vợ Chồng Son. Thì chị nghĩ rằng á, là đừng bao giờ để mất nhau. Và chị nghĩ rằng á, là cái cuộc sống của tụi em nên dành những cái điều gì tốt nhất cho nhau trong cái gia đình nhỏ của mình. Và cái người mà tạo được cái điều đó thì là cái người chồng. Em phải tự chủ động làm cái việc đó. Em phải khám phá tiếp, vợ em chưa khám phá hết đâu. Em còn phải khám phá nữa. Cái đó chị nói nghiêm túc. Rồi, chúc hai em luôn luôn hạnh phúc và chuẩn bị đón chào thành viên mới khỏe mạnh, bình an và Hạnh phúc. hạnh phúc. Dạ, Dạ. Dạ, em cảm ơn anh chị. 18 giờ thứ bảy tuần này, xem gì trên HTV7. Những cô nàng siêu đáng yêu, những anh chàng siêu hài hước, những chuyến đi thú vị, nhưng cũng lắm gian nan. Con đã lớn khôn, 18 giờ thứ bảy hàng tuần chỉ có trên HTV7.